hãy để mình nói cho các bạn nghe là mình có một cái store ở đây và mình chưa cài cái app Fastify vào. Thì chúng ta có cái gì? Như bạn thấy thì cái website nó load cũng tương đối nhanh, tại vì cái này là chỉ là cái store đơn giản mà nó đâu có cái gì đâu. Nhưng mà các bạn vẫn có thể thấy rằng là ở đây nè, bạn thấy không? Nó load tới 600 millisecond và cái page ở đây thì trung bình là nó mất phải khoảng 500 millisecond để nó load lên. Sau đó nó render ra nữa thì nó thành là 700, 800 millisecond. Như bạn thấy ở đây nè, là nó load nhanh đấy, nhưng mà nó cũng chưa đủ nhanh đâu. Đối với những cái website mà cái website này nó chạy rất nhanh, cho nên là nó 500 giây, nhưng mà có những cái website chạy tới 1-2 giây lận. Đó là những cái store lớn, có nhiều cái trang trí và có nhiều cái styling phức tạp, cũng có nhiều như là có nhiều hình ảnh ở trên cái store như vậy nè, là nó sẽ chạy rất chậm. Ví dụ như cái store ở đây mình chỉ chạy có 34 kilobyte thôi, nó rất nhanh. Rồi khi mình bật cái app của mình lên thì nó sẽ như thế nào? Mình bật cái app embed lên, nó sẽ như thế nào? Cái lần đầu tiên mà họ truy cập vào cái website nha, thì nó vẫn tốc độ nó vẫn như thường. Nhưng mà cái quan trọng là những cái lần sau khi mà họ truy cập vào những cái trang khác trên cái website đó nè. Ví dụ bây giờ mình quay lại cái catalog, bạn thấy nè, nó giảm hẳn luôn, từ 500 millisecond xuống còn có 10 millisecond nè. Rất nhanh. Và tốc độ nó load trên này gần như là instantly. Giống như đây. Đấy, chỉ có 10 millisecond thôi. Và cái base phía dưới nó giảm từ 700 millisecond xuống chỉ còn có khoảng là 200 millisecond thôi. Đó, khi chúng ta test cái app là chúng ta sẽ test như thế. Bạn thấy nào? Đấy, thì đôi khi có một số base thì nó sẽ bị lâu, đôi khi thôi. Nhưng mà đa số thời gian là nó sẽ load rất nhanh. Do hồi nãy là cái page kia nó chưa có kịp preload. Đấy, quay lại home nè. Đấy, rất nhanh, thấy không? Quay lại vô trong đây nè. Đấy, chỉ có 8 millisecond thôi, gần như là load rất nhanh. Đó là khi mà bạn cần phải test cái app thì bạn sẽ test như vậy. Đầu tiên là bạn tắt cái app lock đi, rồi bạn vào trong các cái page, bạn xem ở trên này cái tốc độ nó load như thế nào, đúng không? Xong rồi bạn bật cái này lên lại, xong rồi bạn bấm vào từng cái link, bạn coi tốc độ như thế nào. Và ngoài ra thì các bạn cũng có thể là xem trên cái tab performance nữa nè. Khi mà chúng ta đang bật cái app thì cái performance nó chỉ có khoảng là 0.10 mấy millisecond thôi. Nhưng mà khi chúng ta tắt cái embed app này đi, chúng ta refresh thì ta thấy là nó load chậm hơn nhiều, khoảng là 0.6 mấy nè. Bạn thấy không? Bạn thấy là cái thời gian khi mà bạn bấm vào trong, bạn click vào trong một cái item, một cái product ở đây, bạn sẽ thấy là cái page nó có một chút gì đó delay, sau đó nó mới chuyển trang nè. Click nè, delay nè, đó, nó mới chuyển trang, thấy không? Khi mà chúng ta bật cái app extension này lên đây, đấy, save lại, chúng ta reload vài lần. Đấy. Rồi bạn thấy nè, chúng ta vào trong homepage nè, click một cái là nó chuyển cái page gần như ngay lập tức, và cái launch time nó chỉ có 0.15 giây thôi. Đây chúng ta làm lại nè, click một cái là nó nhảy liền, cái page gần như là chuyển đi ngay lập tức. Click một cái nè, đấy, ngay lập tức luôn, thấy không? Thì đó là cái hướng dẫn để mà chúng ta nhìn thấy cái sự thay đổi của cái app. Rồi bây giờ thì cài đặt cái app này như thế nào? Thì đầu tiên là bạn vẫn sẽ cài đặt một cái app vào trong một cái store như thường. Sau đó thì bạn sẽ thấy cái giao diện của cái app nó như thế này. Thì cái app này thì trên cái giao diện thì nó đơn giản, hiện tại nó chưa có gì cả. Nhưng mà trong tương lai mình sẽ làm thêm một số thứ nữa cho nó. Ví dụ như là cho phép là nén ảnh chẳng hạn. Cho nên là mình vẫn sẽ cần phải có cái giao diện. Ngoài ra thì cái giao diện này nó cũng sẽ hướng dẫn khách xem là xài cái app này như thế nào, những cái số liệu ra sao, rồi làm sao để biết là cái website mình nó đã load nhanh lên hơn. Đó, đại loại là như vậy đó.
Và nó có cái hướng dẫn, nó có cái button ở đây nếu mà user họ không có bật cái app lock lên á, như vậy nè. Đấy. Thì cái chỗ này nó sẽ hướng dẫn họ đặt cái cài, họ gắn cái app lock lên, tại vì không phải là user nào họ cũng biết đặt cái app lock. Bấm vào cái nút go to setting thì nó sẽ tới cái giao diện để mà họ enable cái app lock lên. Bây giờ họ chỉ cần save là xong. Đấy.